Hello mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Majin Buu Channel và mình là Bu đây. Hôm nay mình và mọi người sẽ cùng nhau làm một cái website được host trên AWS bằng WordPress. Thì cái WordPress này là một cái dịch vụ của AWS được power by bởi Bitnami. Nó built-in sẵn cho chúng ta Nginx, SSL Collect and Rip. Ok, nào mình cùng tiến hành làm nha mọi người nhé. Ok mọi người, thì để làm được cái website này thì chúng ta cần phải có cái thứ nhất là domain, cái thứ hai là chúng ta phải đăng ký một cái account trên AWS. Thì cái việc đăng ký cái account AWS thì mình đã có những cái video trước đó rồi. Thì mọi người nếu như muốn biết cách đăng ký một cái account trên AWS thì cứ coi những video trước đó của mình nhé. Thì bây giờ mình sẽ cùng mọi người login vào cái tài khoản của mình nhé, tài khoản của mình trên AWS. Thì cái việc tạo tài khoản này cũng rất là đơn giản thôi, cũng không có gì gọi là quá khó khăn cả. Chỉ cần chúng ta có một cái thẻ tín dụng Visa Card hoặc là Mastercard thì chúng ta sẽ đăng ký được một cái tài khoản này. Và thường thì mình dùng dịch vụ trên đây là hoàn toàn miễn phí mọi người nhé. Mình chỉ lấy những con server nó được cho mình free và các cái dịch vụ free. Ok, bây giờ mình sẽ login vào tài khoản của mình nhé. Rồi sau khi login vào thì chúng ta sẽ đi tìm đến cái phần gọi là EC2. Nó là một cái dịch vụ Virtual Machine trên cái dịch vụ của Amazon. Thì nó sẽ cho phép chúng ta tạo những con server nằm trên này. Ok, vào EC2 nhé. Rồi, chúng ta sẽ launch một cái instance mới. Cái instance này nó sẽ có từ cái market của AWS. Thì nó được power by bởi Bitnami. Ok, chúng ta sẽ vào nha, launch instance ha. Rồi ở đây thì chúng ta sẽ search là cái là WordPress ha. Rồi chúng ta chọn AWS Marketplace ha. Thì nó sẽ hiển thị cho chúng ta rất là nhiều cái image. Những cái image này là những cái image được AWS làm sẵn, nó là những cái con Linux nó có sẵn WordPress nằm trên đó, ví dụ như WordPress với Nginx nè, SSL nè, WordPress Base version nè, hoặc là nó sẽ là con WordPress với cái Lightspeed Cache. Thì cái này nó sẽ chạy rất là nhanh. Và một cái nữa là WordPress multi-site. Thì cái multi-site này mình sẽ làm cho những cái host nào mà ví dụ như mình có hai cái website trở lên mà mình muốn lưu trên cùng một cái con WordPress này thì mình sẽ chọn cái option này. Ok, bây giờ trong cái video này mình sẽ hướng dẫn mọi người ở cái option này nhé, là WordPress with Nginx và SSL. Thì nó sẽ build-in sẵn cho mình là một cái WordPress nè, một cái PHP nè, một cái Nginx nè, và có sẵn cái MySQL database cho mình rồi. Thì mình chỉ cần triển khai nó thôi, rất là nhanh gọn lẹ. Ok, chúng ta chọn select nha. Mình select cái image này nha. Rồi ở cái bước này, đây là cái phần gọi là overview cho mình thấy, nó là bản free. Thì mình chọn continue nhé. Rồi ở cái bước này thì là mình chọn cho cái instance style của mình là cái loại server nào. Thì bây giờ mình đang chọn là mình sẽ chọn cái T2 micro nhé. Cái T2 micro này nó sẽ cho mình là 750 giờ miễn phí và 12 tháng miễn phí. Thì ok, chúng ta cứ dùng thôi, nó free mà. Ở cái option này thì cũng giống như những lần trước, thì mình luôn lưu ý mọi người ở cái phần subnet. Thì nếu như mọi người muốn dùng các cái con server nó chung với nhau thì nên chọn cái subnet join nó cùng với nhau. Rồi chúng ta next. Ở đây nó đang default là 10GB, nhưng mà chúng ta ở cái bản miễn phí này nó cho chúng ta tới tận 30GB, nên là nếu như mọi người có muốn dùng thêm thì cứ dùng. Ok, ở phần tag này thì chúng ta sẽ chọn một cái tag để cho nó dễ phân biệt. Mình sẽ chọn ở đây là WordPress site nhé, demo ha, hoặc là Majin Buu hoặc là cái gì đó cũng được cho nó đơn giản, để mà mình có thể phân biệt được cái site này ở đâu để khi mà mình search nó nhanh. Rồi ở cái phần security group này thì mọi người có thể chọn default. Tại vì sao? Tại vì nó đạt được cái mong muốn của mình. Ví dụ như là cái SSH để mình có thể telnet vào nó, SSH vào nó, cái port HTTP để vào website, và port HTTPS để vào port security web. Rồi chúng ta chọn next. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra lại toàn bộ các cái detail của mình ha. Cái thứ nhất là con T2 micro ha. Con micro này là miễn phí nha. Cái thứ hai mình kiểm tra cái storage của mình là 10GB ha. Rồi mình launch. Rồi ở đây là cái bước quan trọng là mình sẽ chọn cái security key. Thì nếu như mình muốn kết nối được nó thì mình phải có cái security key này. Nếu mất security key này thì rất là phiền phức. Thì mình cũng sẽ có những cái video để mà có thể cứu lại những cái security key này trước đó. Các bạn nào gặp problem về security key có thể coi những cái video cũ của mình.
Rồi sau khi download cái security key này về để mà make sure nó chứa ở cái local của mình rồi, cái local máy của mình rồi, thì mình sẽ chọn bước kế tiếp để mà hoàn thành. Ok, mình sẽ đợi chút xíu. Thì bất kỳ một cái website nào chúng ta muốn làm được một website thì chúng ta phải có một cái domain. Thì mình mua một cái domain từ GoDaddy tên là loveyoutube.com ha. Thì mình vào phần quản lý DNS này nha. Ok. Rồi ở đây mình có thể add hai cái thông tin. Cái thông tin thứ nhất là World Wide Web, và cái thông tin thứ hai là cái domain gốc của mình nó đi đâu, nó trỏ về đâu. Thì ở đây là cái IP mà mình cần phải đưa nó vào. Thì mình sẽ hướng dẫn tiếp cho mọi người xem nhé. Ok, cái instance này nó đã launch xong rồi nè. Ok. Rồi mình sẽ đặt cho nó cái name để mình dễ phân biệt với những con server khác ha. WordPress ha. WordPress demo đi. Ok. Save. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có hai cái thông tin. Cái thông tin thứ nhất là public DNS. Thì cái này là một cái DNS để mà nó là một cái DNS name để chúng ta có thể go direct bằng cái DNS name này. Ok, nó vẫn chưa có complete ha, đợi tí xíu nữa. Rồi, cái thứ hai là cái IP public IP address. Thì cái public IP address này chúng ta sẽ lấy cái public IP address này để chúng ta bỏ vào phần này của cái tên miền của mình để cho nó dẫn cái tên miền của mình. Ví dụ mình đánh loveyoutube.com thì nó sẽ dẫn về cái server này. Còn nếu như chúng ta không khai báo đây thì chúng ta đánh cái tên miền thì nó không có biết đi đâu mà nó dẫn đến. Ok. Rồi theo nguyên tắc thì đến đây là nó đã xong rồi ha. Mình chỉ cần gõ World Wide Web và cái tên domain, ví dụ như của mình là loveyoutube.com, thì nó sẽ go direct về cái server của mình. Thì có thể là cái server nó setup chưa xong nên thành ra là nó chưa có đưa về được. Nó sẽ có những cái dịch vụ của WordPress đây nè, mọi người nhìn ha. Cái starter check nó vẫn còn initializing ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ check chỗ này chút xíu. Đây là cái thông tin để chúng ta connect bằng SSH client. Nó sẽ hướng dẫn sơ bộ cho chúng ta để mà chúng ta grant cái quyền access vào cái file BEM này. Chúng ta sẽ kết nối vào bằng cái DNS name nè, và nó có sẵn cho chúng ta cái dòng lệnh để mà chúng ta connect bằng cái terminal của mình ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ thử lại đây, trang web loveyoutube.com đấy. Xong. Sơ bộ là rất là nhanh, thì chúng ta đã có ngay một cái nền tảng website loveyoutube.com. Thì ok, bây giờ chúng ta sẽ vào cái instruction của nó để chúng ta tìm hiểu thêm. Chúng ta sẽ phải set up những cái bước gì. Nó sẽ có hai phần chúng ta cần để ý. Cái thứ nhất là phần access vào WordPress, và cái phần thứ hai là chúng ta sẽ set cái SSL cho Let's Encrypt. Đây hướng dẫn sơ bộ nhé. Vậy thì khi mà access vào thì chúng ta sẽ phải có cái username và password. Thì nó sẽ kêu mình vào đâu? Vào get system log, vào phần monitor get system log để chúng ta lấy cái password đầu tiên. Tại vì thực sự nãy giờ nó không có thông tin nào mà chúng ta có cái password hết. Rồi, ok, bây giờ chúng ta sẽ vào cái phần get system log, phần monitor. Ok, chúng ta sẽ click phải ngay cái con instance của mình và chúng ta chọn monitor and troubleshoot. Thì chúng ta chọn get system log. Thì ok, thông tin nó nằm ở đây nhé. Mọi người sẽ scroll lên một tí xíu để chúng ta tìm cái password theo cái hướng dẫn. Đây finger lên xíu nữa. Đây rồi. Ok, đây là cái password. Mình copy cái password này lại nhé. Cái password này là cái password để login lần đầu. Thì mọi người lấy cái password này rồi sau đó chúng ta sẽ access vào cái WordPress admin để chúng ta đổi cái password admin lại nhé. Đây, để access vào cái WordPress admin thì chúng ta sẹt wp trừ admin ha. Đây, username là user. Rồi, pass cái password vào. Ok. Không share ha. Đây là trang cPanel của cái gọi là trang admin của một cái trang web. Thì chúng ta sẽ bắt đầu từ đây. Chúng ta sẽ bắt đầu triển khai cái website của mình từ đây. Ví dụ như chúng ta sẽ chọn cái theme. Mình sẽ chọn trong cái đống theme này, hoặc là mình sẽ mua theme từ những cái trang khác, hoặc là mình viết một cái theme khác. Thì ở đây có những cái theme gọi là miễn phí dành cho mọi người. Ví dụ như mọi người nhìn coi cái theme nào là cái theme mà mình có thể ưng bụng nhất thì mình cứ chọn cái theme đó. Ví dụ mình sẽ chọn cái theme này nhá, Automobile Hub ha. Ok, rồi mình chọn cái này ha, install nó vào ha. Thì nó sẽ download cái theme này về trên cái server của mình và nó sẽ bật activate lên. Đây mình nhấn activate ha. Rồi sau khi mình nhấn activate là cái theme này nó đã apply vô trong cái server của mình và cái web của mình rồi. Bây giờ mình truy cập lại nhé.
loveyoutube.com đó, mọi người thấy chưa, nó đã đổi cái giao diện này, thấy không, đây user blog, thấy không. Rồi bây giờ đơn giản là mình chỉ cần post cái blog của mình lên, hoặc là mình cần bán hàng thì mình sẽ tìm một cái theme nào đó có cái size bán hàng gần giống với cái theme mà với cái ý tưởng của mình nhất, thì mình sẽ cài theme vào thôi, đơn giản. Rồi vào đây thì mình sẽ chỉnh sửa trong này. Thì ở cái phần chỉnh sửa này mình sẽ có một cái video chuyên biệt để hướng dẫn mọi người gọi là manage cái WordPress admin này. Còn video này mình sẽ hướng dẫn đến cái giai đoạn này là có nghĩa là mình đã tạo được một cái website chỏ về domain rồi, và sẽ có thêm một cái video nữa nó sẽ detail hơn sau cái video này, là chúng ta sẽ phải tiếp tục làm những cái gì từ Bitnami nó hướng dẫn, và chúng ta sẽ phải cài thêm một cái phần gọi là security để mà chúng ta khi mà truy cập vào trang web này nó đóng cái security lại, nó encrypt được cái đường truyền của mình để mình không có bị hack. Và các cái thông tin ví dụ như thông tin về tài khoản ngân hàng hoặc là cái gì đó thì nó sẽ được encrypt lại bằng cái LED encrypt mà chúng ta truy cập, và chúng ta sẽ có một cái ổ khóa nó là từ HTTPS á. Thì cái đó sẽ là ở cái video kế tiếp mình sẽ hướng dẫn mọi người chính xác chi tiết hơn ha. Ở video này thì ok, đến đây là chúng ta đã có một cái website rồi, chúng ta có thể triển khai giao diện cho mình và làm những cái gì mà mình thích, ví dụ post một bài blog, viết những cái content hay gì cái gì của mình đó, hoặc là làm một cái website bán hàng. Ok, mọi người nếu như thấy thích video này thì đừng quên like, share và subscribe cho mình nhé, và đừng quên tìm mình bằng các cái bài viết như là EC2 Boo, AWS Boo hay là WordPress Boo cho mình nhé. Cảm ơn mọi người.